Cô có quen với thầy Ramet không? Phinia hỏi trong khi cả hai đi uống cà phê trưa hôm đó, sau khi hoàn tất cuộc gặp với giáo sư hướng dẫn. Có, anh ấy từng nhờ giáo sư của chúng ta làm đồng cố vấn cho dự án nghiên cứu và là thành viên của hội đồng chấm luận án tiến sĩ. Lúc anh ấy bảo vệ, tôi cũng có nghe, Bushea đáp, rồi nhấp từng ngụm cà phê từ ly giấy. Và nhờ giáo sư viết thư giới thiệu khi anh ấy đi công tác ở Zurich. Thế à? Phinia gật đầu. Hồ sơ của anh ấy thế nào? Khá giỏi đấy, Bushea trả lời, lấy một chiếc tăm ghim miếng bánh mì và cho vào miệng. Là một trong số ít người nghiên cứu về các nền văn minh cổ xưa. Anh ấy nghiên cứu về nền văn minh ở thời kỳ lịch sử, đặc biệt là khu vực Lưỡng Hà. Tôi đã gọi nhưng khi đó anh ấy chưa về. Vậy cô nghĩ chúng ta có nên nói chuyện với anh ấy không? Tôi nghĩ cũng không hại gì. Hơn nữa giáo sư đã đề nghị thì chúng ta nên đi, nhưng tôi nghĩ chắc không giống với ông sông út bí ẩn ấy. Cô nhà nghiên cứu chia sẻ quan điểm. Nghĩ lại, cũng không rõ mục đích thực sự là gì. Cô thật may là chưa vướng vào. Không đâu, vì tôi không muốn dính dáng. Ông ấy hay nhắn tin liên tục, làm tôi phiền. Bushea nói trước khi thấy Phinia cười nhẹ. Đừng có cười, thấy mà bực mình. Cô này thật là... Phinia đùa lại, để tôi cười cũng không được à. Nhìn cô có vẻ khó chịu lắm. Bushea cắt ngang. Tôi sẽ hẹn thầy Ramet, anh ấy biết tôi, chắc sẽ không có vấn đề gì. Dr. Phinia thấy mình đang đi trên hành lang dẫn đến văn phòng của Dr. Ramet, giáo sư khảo cổ học tại một trường đại học mà giáo sư Nisa giới thiệu. Bên cạnh cô là Bushea, người trông hơi mệt mỏi, đôi mắt đằng sau chiếc kính vuông có vẻ hơi uể oải. Đi nhanh lên nào, Bushea, cô tỉnh chưa vậy? Chân cô dài quá. Người kia phàn nàn và cố bước theo. Cô bước ngắn lại chút. Cô này. Cô đi trước đi, Bushea nói thêm, khiến người kia cau mày. Phòng nào nhỉ? Phòng cuối hành lang. Phinia đi trước một chút đến cửa phòng, Bushea theo sát phía sau. Cô nhìn Bushea, người khẽ gật đầu, rồi gõ cửa. Mời vào. Giọng trầm của một người đàn ông vang lên từ trong phòng, cho phép họ vào. Khi cánh cửa mở ra và cả hai bước vào, Bushea cảm nhận rõ sự chuyên nghiệp của anh. Phía sau bàn làm việc là bảng trắng treo đầy các tài liệu nghiên cứu về phương pháp khoa học, còn một bên là những bức ảnh cổ vật như các tảng đá, phiến đá cổ và nhiều di tích khác. Chào thầy Ramet, thầy còn nhớ em không ạ? Cả hai chào và Bushea lên tiếng trước. Nhớ chứ? Anh đứng lên chào đón họ và mời ngồi trên ghế sofa tiếp khách dài. Đây là Dr. Phinia. Bushea giới thiệu rồi ngồi xuống theo lời mời. Anh bước đến lấy 2 chai nước cùng ly từ bàn cà phê ở góc phòng cho họ. Lâu rồi không gặp, em Bushea. Cô Nisa khỏe chứ? Dạ, cô khỏe ạ. Cô dặn khi nào rảnh mời thầy ghé viện chơi. Tôi nhất định sẽ đến chào cô ấy, anh hứa với nụ cười. Phinia tranh thủ nhìn anh kỹ hơn. Anh cao hơn cô một chút. Có khuôn mặt sáng, kiểu như con lai Trung Quốc, mặc áo sơ mi màu nhạt và quần đen, khoảng hơn 40 tuổi. Hôm nay có chuyện gì mà đến tận đây vậy? Bushea nhìn Phinia vì không biết nên bắt đầu từ đâu. Chúng tôi muốn xin thêm kiến thức từ thầy, Phinia bắt đầu. Cô Nisa vừa giao cho tôi một đề tài. Viện của chúng tôi đang quan tâm đến việc mở khu trưng bày các nền văn minh thời lịch sử, nữ tiến sĩ diễn giải, không muốn tiết lộ mục đích thực sự vì đó là bí mật của cơ quan và vụ án vẫn đang trong giai đoạn điều tra. Thầy nghĩ chúng tôi nên bắt đầu từ đâu? Không biết Dr. Phinia quan tâm đến thời kỳ nào cụ thể không? Tôi đang nghĩ đến khu vực châu Á, bên cạnh khu vực trong nước là bắt buộc, rồi cô nhìn Bushea, người khẽ gật đầu. Nếu là khu vực này, có lẽ nên bắt đầu với Trung Quốc hoặc Ấn Độ, để anh trả lời, ai cũng biết hai quốc gia này có lịch sử hàng nghìn năm. Chưa kể các giả thuyết về việc di cư cách đây hàng nghìn năm. Tôi không rành về chủ đề này lắm. Phinia nói khiêm tốn. Ở nước ngoài, người ta chủ yếu quan tâm đến nền văn minh khác như Hy Lạp, La Mã hay Ai Cập. Thật ra, khu trưng bày khác ngoài châu Á, tôi hơi nghiêng về Ai Cập. Ai Cập cũng thú vị, anh nói một cách bình tĩnh. Tôi nghĩ vậy, chắc sẽ thu hút mọi người. Cô Nisa nói thầy Ramet có chuyên môn,
nên chúng tôi muốn đến làm quen trước, phòng khi cần giúp đỡ. Thật ra, ban đầu tôi không có ý định nghiên cứu mảng này. Là bạn thân của tôi thích và truyền cảm hứng cho tôi. Thế à? Buseya tiếp tục. Vậy chuyến đi Zurich của thầy là về các xác ướp cổ đúng không? Đúng vậy, anh lịch sự đáp. Ở nước ta, nền văn minh này có được biết đến nhiều không ạ? Nữ trợ lý đặt câu hỏi chung chung, tránh nói đến vụ án. Chỉ có một nhóm nhỏ biết thôi. Chúng ta thậm chí không rõ về tên các vị thần Ai Cập. Đúng rồi, Buseya bật cười. Tôi đau đầu mỗi lần đọc về thần thoại Ai Cập. Đúng không nào? Ramet cười. Cô Nisha thật có tầm nhìn xa. Tôi nghĩ chủ đề này có thể khiến mọi người quan tâm nhiều hơn đến nhân học như mong muốn của cô ấy. Chúng tôi cũng nghĩ như vậy à, Ephinia trả lời. Vậy về các cổ vật từ nền văn minh Ai Cập thì sao? Liệu ở đất nước chúng ta có ai quan tâm nhiều đến chúng không? Phinia tranh thủ hỏi tiếp. Như tôi biết thì không nhiều đâu, chủ yếu là một nhóm người cụ thể, Eramet trả lời. Nhưng luôn có người quan tâm, chỉ là ít ai để ý tới thôi. Các cổ vật này thường được mang vào dưới dạng bùa hộ mệnh hoặc tượng thần thánh để thờ. Ý thầy là giống như một loại giáo phái sao? Người phụ trách phòng thí nghiệm hỏi thêm. Không đến mức đó đâu. Đó chỉ là những người có sở thích giống nhau thôi. Ban đầu chúng được nhập về dưới dạng bùa hộ mệnh hoặc tượng thờ, Eramet đáp. Nhưng vì chúng hiếm có nên giá trị rất cao. Cái gì giá trị cao thì tự nhiên sẽ có người cố tìm cách để bán. Tôi có nghe nói qua về điều này, Phinia nói thêm. Vậy còn trong thị trường mua bán cổ vật ở nước ta thì sao? Ở nước ta thì rất nhỏ hẹp, Ramet trả lời. Thỉnh thoảng có người mua, nhưng các món quý hiếm thì giá rất cao. Có thể nào làm giả mấy thứ này được không? Ý cô là hàng nhái loại cao cấp à? Đúng rồi, kiểu như vậy đó. Ở nước ta thì tôi không rõ, nhưng ở nơi khác chắc chắn là có, Ramet trả lời. Nghe nói thầy Ramet có đến Zurich để tìm hiểu về quy trình ướp xác phải không? Lần này Buseya là người hỏi. Đúng vậy. Viện nghiên cứu đó vừa mới cho phép thí nghiệm trên động vật, Ramet đáp. Thí nghiệm trên động vật? Phinia nhắc lại, và Ramet chỉ gật đầu. Đây là một tiến bộ lớn vì việc xin phép thử nghiệm trên động vật không dễ dàng gì, anh nói. Đúng rồi à, tiến sĩ Từ Anh đáp. Ở bên đó tôi thấy có những cuộc tuần hành vận động phản đối rất nhiều. Thí nghiệm này có thể giúp chúng ta hiểu rõ hơn về tri thức của các nền văn minh cổ xưa, Eramet nói. Vậy nếu ở nước ta muốn làm thế thì có khả thi không? Phinia hỏi, hơi ngập ngừng. Việc ướp xác đã được nghiên cứu từ lâu và liên tục phát triển. Thời xưa, người ta dùng phương pháp tự nhiên với đất, gió, nắng. Nhưng bây giờ có công nghệ tái tạo tự nhiên khá tốt, Anh trả lời. Sau đó, Ramet liếc đồng hồ. Con người vốn giỏi bắt chước tự nhiên mà, Anh kết luận. Cả hai gần như gật đầu đồng ý cùng lúc. Ramet đứng dậy, lấy từ kệ một tập hồ sơ màu xanh đưa cho Buseya, và cô mở ra xem một cách tò mò. Trong đó là quy trình ướp xác nhưng là trên xác động vật. Buseya nhìn thấy hình ảnh khỉ và vượn với làn da khô dính sát vào xương và màu da sậm lại. Đây là những gì tôi đã đi xem, Ramet giải thích khi ngồi xuống lần nữa, và Buseya đưa tập hồ sơ cho Phinia. Thật là có thể làm trong phòng thí nghiệm, Buseya nhận xét. Đó là một dự án nghiên cứu mới khởi động, còn rất dài, Ramet cho biết. Việc này có thể trả lời phần nào câu hỏi của hai cô. Nhưng ở nước ta thì không thể vì không được phép về mặt đạo đức và cũng ít người nghiên cứu về lĩnh vực này. Cái máy kia là máy UV đúng không? Cô chỉ vào một thiết bị giống như tủ thép không gỉ cao khoảng 2 mét với khoảng 20 bóng đèn. Đúng rồi, máy UVB và UVC nó tái tạo ánh sáng tự nhiên để xem sự khác biệt giữa các tia UV, Ramet giải thích. Ánh sáng mặt trời là một biến số quan trọng trong quá trình hình thành xác ướp. Thật tuyệt vời, Buseya trầm trồ. Ba người tiếp tục trao đổi thêm một lúc rồi Ia và Phinia cáo từ ra về. Giờ đã có thí nghiệm trên động vật rồi, Phinia nói khi vừa ngồi xuống và đặt đồ đạc lên bàn. Tôi có nghe qua nhưng hồi đó vẫn còn vướng vấn đề đạo đức. Quan trọng là có thể làm thật, chủ phòng thí nghiệm nói. Phinia ngã người xuống ghế. Càng tìm hiểu,
tôi càng cảm thấy mình chỉ nắm được chút ít trong lĩnh vực này. Đã bảo là ra ngoài để mở mang mà, người kia cười. Cứ suốt ngày vùi đầu trong phòng thí nghiệm. Nó như nơi trú ẩn mà, Phinia đáp. Không chỉ phải kéo cô ra khỏi giường mà còn phải kéo khỏi phòng thí nghiệm nữa.